Đồ gập gương tự động và đề nổ từ xa Start-top cho Innova 2021 này. Đây là nút Start-top mới. Nguyên bản của nó là chữ cơ. Ấn một nấc để lên AC, hai nấc lên on. Mình đạp thắng mình đề máy. Đó, máy nổ. Đây công tắc zin của Toyota gập gương luôn nha anh em. Đây. Ấn thì gương cụp này. Bên kia gục luôn. Ấn cái gương xòe. Đó là khi chế độ nổ máy thì mình dùng công tắc để mình gập gương. Còn có chế độ sau khi tắt máy nữa. Đây, giờ đạp thắng tắt máy đi. Thì xuống xe này. Xuống xe thì mình chỉ cần khóa cửa là gương nó tự cụp rồi. Còn anh em muốn để từ xa thì ấn thêm 3 lần khóa. 1 2 3. Đó, gương xòe và máy nổ nha. Gương xòe máy nổ nhưng mà cửa nó vẫn phải khóa này, cửa khóa này. Muốn lên xe thì mình ấn nút mở cửa. Đấy, mở cửa thì mình lên xe. Lên xe thì mình hoạt động như bình thường thôi. Vào số và chạy. Còn muốn tắt máy thì đạp thắng và ấn nút để từ start-top thì nó tắt máy. Đấy.